Sau đây sẽ là phần ghép lời với tiết tấu quạt slow rock. Thì như ở phần trước chúng ta đã biết là slow rock là tiết tấu có hai phách và mỗi phách thì mình sẽ có 1/3. Như vậy thì mỗi một lần tiết tấu mình sẽ có 6 nốt và 6 nốt này mình hoàn toàn có thể tất cả đều là quạt xuống. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1. Để biến tấu tiết tấu này thì mình sẽ có một số cách. Là cách thứ nhất thì mình sẽ đánh phách 2 chỉ có nốt số 1. Tức là mình sẽ là đánh là 1 2 3 2 nghỉ nghỉ 1 2 3 2 nghỉ. Cách khó hơn, nhưng cái này cũng rất phổ biến là cách ở phách số 1 thì mình sẽ đánh nốt số 2 và nốt số 3 gấp đôi lên, tức là nó sẽ có một phách hất của nốt số 2 và nốt số 3 phách 1. Và để ghép lời với tiết tấu này thì mình có một số bài như Nhớ mùa thu Hà Nội, như là bài trước mình đã học với tiết tấu tỉa. Và mình sẽ có thêm một bài là bài Vết mưa, bài này là tác phẩm khá mới của Vũ Cát Tường. Thì với Nhớ mùa thu Hà Nội thì cách ghép lời và với tiết tấu thì cũng không có gì thay đổi. Các bạn cần chú ý những nốt nào rơi vào phách và những nốt không rơi vào phách. Những nốt rơi vào số 1, số 2 hay số 3 của một phách thì mình chú ý đánh cho chính xác. Bài Vết mưa thì ở bài Vết mưa này mình sẽ có một số hợp âm hơi mới một chút. Mình sẽ có đo trưởng 7 hay viết tắt là Cm lớn 7, Si thứ 7 hay viết là Bm nhỏ 7, La thứ 7 này thì mỗi hợp âm sẽ có mình sẽ có 2 lần tiết tấu. Thì việc mình đánh phách 1 tăng nhịp lên phách 2 giữ nguyên thì với một ô nhịp dài gấp đôi như vậy thì mình có thể đánh phách 1 kéo dài hơn một chút. Mình có thể thay phách 2 thành phách 1 và đánh liên tục câu tăng nhịp như thế này. Thank you.
và đó là tiết tấu quạt của slow.